Khi Triệu Lệ Dĩnh lên sân khấu nhận giải, Phùng Thiệu Phong ngồi hàng ghế phía dưới không thể rời mắt nhìn dõi theo cô, ánh mắt trìu mến và vẻ mặt buồn của anh đã thể hiện tình yêu anh dành cho cô sâu đậm đến nhường nào. Đêm hôm ấy, Thượng Hải lung linh như một bức tranh thủy mặc được vẽ bằng ánh đèn và sương mỏng. Hội trường trao giải Kim Ưng, nơi quy tụ hàng trăm ngôi sao nổi tiếng của làng giải trí Hoa ngữ tỏa sáng rực rỡ, từng bước chân, từng nụ cười, từng ánh nhìn đều được ống kính ghi lại, và trong khoảnh khắc ấy, mọi người chỉ hướng về một cái tên, Triệu Lệ Dĩnh. Cô bước lên thảm đỏ, tà váy dạ hội màu bạc lấp lánh như ánh trăng tràn qua làn sương đêm, mái tóc được búi nhẹ, để lộ chiếc cổ thanh tú và nụ cười dịu dàng, nụ cười khiến bao trái tim phải sao động. Người dẫn chương trình xướng tên cô trong tiếng reo hò vang dội, giải nữ diễn viên xuất sắc nhất thuộc về Triệu Lệ Dĩnh. Tiếng vỗ tay dậy lên, khán phòng như nổ tung trong niềm vui. Nhưng giữa vô vàn ánh mắt ấy, có một ánh nhìn không giống ai, sâu lắng, thầm lặng, chứa đựng hàng ngàn lời không thể nói. Đó là ánh mắt của Phùng Thiệu Phong. Phùng Thiệu Phong hôm đó không phải là nhân vật trung tâm. Anh được mời đến với tư cách là khách danh dự, ngồi ở hàng ghế thứ 3, vị trí đủ gần để nhìn rõ từng biểu cảm của người lên sân khấu, nhưng cũng đủ xa để giữ lại một khoảng cách an toàn giữa hai thế giới. Ánh đèn sân khấu chiếu sáng gương mặt Triệu Lệ Dĩnh, cô bước lên từng bậc thang, dáng vẻ tự tin nhưng vẫn mang nét dịu dàng thường thấy. Trong khoảnh khắc ấy, mọi người chỉ nhìn thấy một nữ diễn viên tỏa sáng, còn anh lại nhìn thấy người phụ nữ từng đi qua đời mình. Anh không vỗ tay cuồng nhiệt như người khác, chỉ khẽ mỉm cười. Một nụ cười vừa ấm áp, vừa buồn, trong ánh mắt ấy là cả niềm tự hào, lẫn nỗi đau sâu kín. Niềm tự hào của một người từng yêu, từng hiểu rõ mọi nỗ lực của cô, và nỗi đau của một người biết rằng mình chỉ có thể ngồi đó, nhìn mà không thể tiến đến gần. Ống kính máy quay lia qua anh trong chớp mắt, và chỉ cần khoảnh khắc ngắn ngủi đó, cư dân mạng đã nhận ra ánh nhìn ấy. Weibo sau đêm hôm ấy tràn ngập dòng bình luận. Phùng Thiệu Phong vẫn chưa thể quên Triệu Lệ Dĩnh, ánh mắt của anh ấy nói thay ngàn lời. Triệu Lệ Dĩnh đứng trên sân khấu, giọng cô run run khi cầm chiếc cúp vàng trong tay. Cảm ơn những người đã luôn tin tưởng tôi, cảm ơn gia đình, đồng nghiệp và những người từng đồng hành cùng tôi trong chặng đường này. Khoảnh khắc cô nói, những người từng đồng hành, máy quay vô tình quét qua Phùng Thiệu Phong. Anh hơi cúi đầu, như để giấu đi cảm xúc đang dâng lên. Bàn tay anh khẽ siết lại, ánh mắt vẫn không rời khỏi người phụ nữ trên sân khấu. Ký ức cũ chợt ùa về, những ngày hai người cùng thức đêm đọc kịch bản, những buổi quay vất vả dưới mưa, tiếng cười giòn tan của cô trong hậu trường, tất cả như thước phim quay chậm trong tâm trí anh. Anh nhớ em nhưng không thể nói, anh tự hào về em nhưng không thể đến gần. Đó là điều mà Phùng Thiệu Phong đã mang trong lòng suốt những năm qua. Sau khi Triệu Lệ Dĩnh phát biểu xong, cô cúi đầu cảm ơn, đôi mắt long lanh như ánh sao. Khi cô bước xuống bậc thang, ánh mắt của Phùng Thiệu Phong vẫn dõi theo, không rời dù chỉ một giây. Cô đi ngang qua dãy ghế của anh, khoảng cách chỉ vài bước. Cả hai thoáng nhìn nhau, ánh mắt ấy nhẹ thôi, nhưng đủ khiến thời gian như ngừng lại. Không có lời nói, không có nụ cười, chỉ có một thoáng im lặng đầy cảm xúc. Nếu ai đó tinh ý, có thể nhận ra khóe môi anh khẽ cong lên một nụ cười ẩn chứa bao điều không nói thành lời. Còn cô, đôi mắt dường như thoáng ngấn nước, nhưng rồi nhanh chóng lấy lại vẻ bình thản. Khoảnh khắc đó, khán giả không ai biết, nhưng ống kính hậu trường đã bắt trọn một khung hình. Anh ngước nhìn, cô đi qua, giữa họ là ánh sáng lung linh của sân khấu. Một khung hình khiến cả mạng xã hội rơi nước mắt. Sau buổi lễ, khi các nghệ sĩ lần lượt ra về, phóng viên bắt gặp Phùng Thiệu Phong đứng lặng bên hành lang, nơi ánh đèn mờ nhạt hắt xuống sàn gạch lạnh. Một người bạn của anh hỏi nhỏ, cậu có muốn chúc mừng cô ấy không? Anh chỉ khẽ lắc đầu, không cần đâu, tôi nghĩ cô ấy biết rồi. Câu nói nhẹ nhàng, nhưng lại khiến người bạn không nói thêm được gì, bởi ai cũng hiểu tình yêu của anh dành cho cô, đâu cần nói ra nữa. Một vài phút sau, Triệu Lệ Dĩnh bước qua hành lang ấy để ra xe. Khi nhìn thấy anh, cô khựng lại, ánh mắt chạm nhau trong thoáng chốc. Không có ai xung quanh, chỉ có họ và ánh sáng mờ ảo của buổi đêm. Phùng Thiệu Phong mỉm cười, giọng anh khẽ, ấm áp nhưng lẫn chút nghẹt ngào. Chúc mừng em xứng đáng với tất cả. Triệu Lệ Dĩnh mỉm cười đáp lại, nụ cười dịu dàng nhưng ẩn chứa vô vàn cảm xúc. Cảm ơn anh vì đã luôn tin tưởng. Rồi cô bước đi, anh vẫn đứng lại nhìn theo, đến khi bóng dáng ấy khuất hẳn sau cánh cửa xe. Chỉ còn lại anh và khoảng trống. Tối hôm ấy, Phùng Thiệu Phong về nhà, mở tivi. Người dẫn chương trình đang phát lại khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh nhận giải. Anh dừng lại, ngồi yên lặng nhìn, cô cười rạng rỡ, ánh sáng phản chiếu lên gương mặt khiến cô trông như một thiên thần. Anh khẽ nói với chính mình, em đã đi xa thật rồi, nhưng anh vẫn ở đây, dõi theo, không phải dõi theo với sự níu kéo, mà là dõi theo với sự trân trọng. Tình yêu ấy, qua bao năm, đã không còn là sở hữu, không còn là đam mê rực cháy mà là một đóa hoa nở trong tim, dịu dàng, bền bỉ, không bao giờ tan, bởi dù thế nào đi nữa, cô vẫn là người khiến anh mỉm cười mỗi khi nhớ lại. Một tháng sau lễ trao giải, Phùng Thiệu Phong tham gia một buổi phỏng vấn. Khi được hỏi về Triệu Lệ Dĩnh, anh chỉ mỉm cười, tôi rất vui khi thấy cô ấy hạnh phúc. Có những người,
dù không còn ở bên nhau, vẫn là điều quý giá nhất trong tim. Người phỏng vấn im lặng vài giây, rồi hỏi anh có còn yêu cô ấy không? Phùng Thiệu Phong nhìn xa xăm, khẽ đáp tình yêu ấy chưa bao giờ mất, nó chỉ thay đổi hình dạng trở thành sự biết ơn, sự trân trọng, và cả nỗi nhớ. Đêm trao giải ấy đã trôi qua từ lâu, nhưng khán giả vẫn nhớ mãi ánh nhìn của Phùng Thiệu Phong. Bởi ánh nhìn ấy không chỉ là sự thương nhớ mà còn là minh chứng cho một tình yêu chân thành, tình yêu không cần lời, chỉ cần ánh mắt. Và trong thế giới showbiz hào nhoáng đầy ồn ào, giữa bao mối quan hệ hời hợt, ánh mắt ấy như một lời nhắc rằng tình yêu thật sự không bao giờ biến mất, nó chỉ lặng im, nhưng vẫn sống trong ký ức, trong tim, và trong ánh nhìn không bao giờ rời. Phùng Thiệu Phong yêu Triệu Lệ Dĩnh, không phải vì cô là ngôi sao, mà vì cô là người con gái đã từng khiến anh tin rằng trên đời này có thứ tình cảm dù tan vỡ vẫn đủ đẹp để giữ mãi trong lòng. Dưới ánh đèn rực rỡ của lễ trao giải thường niên, nơi hội tụ những ngôi sao hàng đầu Hoa ngữ, khán phòng sang trọng, tiếng vỗ tay vang dội và ánh đèn flash liên tục lóe sáng, một khoảnh khắc nhỏ nhưng vô cùng đặc biệt đã khiến trái tim khán giả như ngừng đập. Đó chính là giây phút Triệu Lệ Dĩnh bước lên sân khấu nhận giải thưởng, còn ở hàng ghế phía dưới, Phùng Thiệu Phong, người từng là chồng cô, là một phần thanh xuân của cô, lặng lẽ ngẩng đầu nhìn theo, ánh mắt anh dõi theo từng bước chân của cô như mang cả bầu trời ký ức, vừa ấm áp vừa buồn đến xót xa. Triệu Lệ Dĩnh hôm ấy xuất hiện trong chiếc váy dài trắng tinh khôi, dáng vẻ nhẹ nhàng nhưng đầy khí chất, mái tóc được búi gọn để lộ khuôn mặt thanh tú, đôi môi đỏ nhẹ và ánh mắt tự tin, rạng rỡ. Khi tên cô được xướng lên trong tiếng reo hò của hàng nghìn người hâm mộ, cô mỉm cười, bước lên sân khấu trong tiếng nhạc vang lên du dương, nhưng không ai ngờ rằng, giữa biển người ấy lại có một ánh nhìn dịu dàng đến vậy, ánh nhìn của Phùng Thiệu Phong. Anh ngồi đó, trong bộ vest đen sang trọng, dáng ngồi trầm tĩnh và có phần cô đơn. Khi Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trên màn hình lớn, ánh mắt anh bỗng sáng lên, một ánh sáng mềm mại và chan chứa cảm xúc. Người ta nói rằng, có những tình yêu dù đã qua, nhưng ánh mắt lại chẳng thể nói dối. Và ánh nhìn của Phùng Thiệu Phong chính là bằng chứng rõ ràng nhất cho điều đó. Khoảnh khắc cô cầm chiếc cúp trên tay, cúi đầu cảm ơn khán giả, cảm ơn đoàn phim và cả những người từng đồng hành cùng mình trong chặng đường sự nghiệp. Phùng Thiệu Phong khẽ cúi đầu, đôi môi mấp máy như muốn nói điều gì đó. Không ai biết anh đang nghĩ gì, nhưng có lẽ trong lòng anh, từng lời cảm ơn của cô như một mũi dao nhỏ chạm đến trái tim, nơi vẫn còn nguyên vẹn hình bóng người phụ nữ ấy. Trong suốt phần phát biểu của Triệu Lệ Dĩnh, ống kính máy quay vô tình lia xuống khán đài. Ở đó, Phùng Thiệu Phong vẫn dõi theo, không chớp mắt. Ánh mắt ấy chứa đựng một nỗi nhớ nhung không thể nói thành lời, một niềm yêu thương chưa kịp khép lại. Anh nhìn cô mỉm cười, nụ cười mà năm xưa anh từng yêu đến say đắm. Nhưng lần này, anh không còn quyền được đứng cạnh cô, chỉ có thể nhìn từ xa, lặng lẽ và đau lòng. Khi Triệu Lệ Dĩnh nói câu, tôi cảm ơn tất cả những người đã từng tin tưởng, yêu thương và ủng hộ tôi, khán phòng vỗ tay vang dội. Nhưng Phùng Thiệu Phong chỉ ngồi im, ánh mắt long lanh như đang cố giữ lại điều gì đó trong sâu thẳm. Có lẽ trong tim anh, câu nói ấy cũng dành cho mình, một người từng cùng cô đi qua những năm tháng đẹp nhất, dù giờ đây chỉ còn là ký ức. Một vài người hâm mộ tinh ý nhận ra ánh mắt ấy. Trên mạng xã hội, hình ảnh Phùng Thiệu Phong ngồi lặng nhìn Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng lan truyền với tốc độ chóng mặt, dòng bình luận xuất hiện dày đặc. Ánh mắt đó vẫn còn yêu, dù họ đã chia tay, nhưng tình cảm của anh ấy chưa bao giờ thật sự biến mất. Phùng Thiệu Phong vẫn không thể buông tay, thậm chí có người còn ghép lại khoảnh khắc ánh mắt anh nhìn cô với nụ cười nhẹ của cô khi quay xuống khán đài. Hai khung hình tưởng chừng không liên quan, nhưng khi đặt cạnh nhau lại khiến người xem rơi nước mắt. Sau khi lễ trao giải kết thúc, Phùng Thiệu Phong không rời khỏi chỗ ngay lập tức, anh vẫn ngồi đó, nhìn theo hướng Triệu Lệ Dĩnh vừa bước xuống hậu trường. Có lẽ, anh chỉ muốn giữ lại thêm một chút hơi ấm, một chút ánh sáng của người từng là cả thế giới của mình. Nhiều người nói, Phùng Thiệu Phong sau ly hôn trở nên trầm lặng hơn, ít nói hơn. Anh không còn xuất hiện nhiều trong các show giải trí, cũng không còn nói về tình yêu như trước. Nhưng mỗi lần có ai đó nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh, anh vẫn khẽ mỉm cười, nụ cười pha lẫn chút xót xa. Người ta có thể quên đi một cuộc hôn nhân, nhưng không thể quên được một ánh mắt từng khiến tim mình rung động. Và với Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh chính là người như thế, một vết thương dịu dàng, một nỗi nhớ không bao giờ phai. Khi rời khỏi buổi lễ hôm ấy, ống kính bắt gặp Phùng Thiệu Phong bước ra khỏi hội trường, tay anh vẫn đút túi, dáng đi chậm rãi, anh không vội vàng, như thể đang muốn lưu giữ lại từng hơi thở của nơi mà cô vừa đứng. Phía sau anh, người hâm mộ vẫn gọi tên anh, nhưng anh dường như chẳng nghe thấy. Trong mắt anh chỉ có một người, người phụ nữ vừa nhận giải trên sân khấu, người mà anh vẫn yêu, dù chẳng còn là vợ theo danh nghĩa nữa. Có những tình yêu, dù không thể đi đến cuối cùng, vẫn đáng được trân trọng. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, hai con người từng nắm tay nhau bước qua giông bão, rồi lạc mất nhau giữa dòng đời. Nhưng có lẽ, tình yêu ấy vẫn chưa bao giờ thật sự kết thúc. Nó chỉ đổi hình thức,
từ hiện thực trở thành ký ức, từ cái nắm tay trở thành ánh nhìn, một ánh nhìn kéo dài mãi không dứt trong đêm lộng lẫy ánh đèn ấy, và khi khán phòng dần tắt đèn, chỉ còn lại những ánh sáng nhỏ lấp lánh của máy quay và tiếng bước chân xa dần, người ta vẫn nhớ mãi hình ảnh ấy. Phùng Thiệu Phong ngồi lặng giữa đám đông, nhìn theo Triệu Lệ Dĩnh bằng ánh mắt của người vẫn còn yêu.